Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ qua bài học tiếp theo trong chương trình học sợi Headshot của Vian Brown. Bài học hôm nay là chúng ta sẽ luyện vuốt sợi chính ha. Sợi chính và cụ thể ở trong phần này là mình sẽ vuốt sợi chính ở phần thân dưới. Phần sau mình sẽ luyện vuốt sợi chính phần thân trên. Tại sao lại có ở phần luyện vuốt sợi chính này? Thì như các bạn cũng đã biết là khi mà mình thiết kế xong dáng chân mày á thì mình sẽ vẽ sợi chính đầu tiên. Sợi chính có tác dụng là mình sẽ định hình được khung chân mày, đồng thời cũng là một cái khuôn mẫu để mình phát triển các sợi phụ phía sau. Thì sợi chính mà đẹp thì các bạn vuốt sợi phụ hình thành sợi phụ, đồng thời là cái form dáng mình giữ nó mới đẹp. Chính vì vậy mình sẽ luyện tập ở phần này. Cách luyện tập ở phần này thì chúng ta sẽ áp dụng những bài học trước chúng ta đã học ha. Thì các bạn hình dung cái đường ở phía trên này in M phía trên này, các bạn tưởng tượng đó là đường spline ha, đường spline. Thì các bạn để ý đường spline với đường sợi chính nó sẽ giao nhau tại điểm này, ha, nó sẽ giao nhau tại điểm này. Mặc dù giao nhau tại điểm này nhưng mà chúng ta sẽ lấy đà và vuốt từ phía đoạn này, từ sợi phía trước vuốt tới ha. Và sợi chính chủ yếu là sợi chữ S nha các bạn. Mình đang luyện ở phần thân dưới thì là sợi chính là sợi chữ S. Và chúng ta sẽ áp dụng những bài học chúng ta đã học ở phía trước. Thì chúng ta sẽ vuốt sợi ha. Điểm mà giao giữa đường spline và sợi chính là ở vị trí này. Chúng ta sẽ lấy đà từ phía trước ha. Thì các bạn có thể vuốt theo hai chiều. Tức là mình từ cái điểm đó mình sẽ vuốt ngược ra ha. Đó. Và từ điểm đó mình sẽ vuốt lại. Cái này là tùy theo thói quen của từng người ha, và cách bạn luyện tập. Nội dung của bài hôm trước là chúng ta sẽ làm chủ lực, đồng thời là thể hiện được cấu trúc của sợi gồm 3 phần ha: thân sợi, ngọn sợi và chân sợi. Thì ở trong bài này chúng ta sẽ phải kế thừa những kiến thức, những bài học trước để chúng ta áp dụng vào ha. Đó, thì chúng ta sẽ luyện tập như vậy. Thì các bạn để ý khoảng cách giữa hai sợi chính với nhau nó sẽ dao động từ 3, khoảng cách này nó sẽ dao động từ 3 đến 4 ha, 4 mm ha. Thì với tỷ lệ như vậy thì các cái cấu trúc của sợi phụ phân chia phía sau này nó sẽ hài hòa và nó sẽ tệp với cái lông tự nhiên nhất. Thì chúng ta luyện tập như vậy để chúng ta biết là cách ghép sợi chính ha, ghép sợi chính từ đường spline, đồng thời là mình định hình được cái khung khoảng cách giữa các sợi để khi mà lên chân mày thì mình sẽ chia đúng được cấu trúc của sườn sợi chính như vậy. Thì khi mà cái sợi phụ nó phát triển phía sau thì nó sẽ ăn theo sợi chính thôi. Đó, thì vấn đề sợi chính là một trong những sợi quan trọng nhất. Thì bản thân cái tên gọi của nó thì các bạn cũng đã thấy sự quan trọng rồi, tức là sợi chính ha. Thì từ sợi chính mình sẽ phát triển các sợi phụ. Thì sợi chính đẹp thì các sợi phụ phát triển phía sau nó mới đẹp ha. Rồi các bạn kéo tới khung này và vuốt ha. Thì sợi chính là sợi có độ dài lớn nhất ở trong chân mày. Khung chân mày là ở đây ha, các bạn hình dung là khung chân mày ở đây, và cái đường giới hạn phía ngoài này là cái đoạn mà chân sợi, thì mình sẽ vuốt ra khoảng 1 đến 2 mm ha. Thì sợi phụ nó hình thành phía trong, tức là sợi phụ là nó nằm ở trong cái giới hạn này, nó đi lên, nó trong giới hạn này nó đi lên, nó không được ra dài hơn sợi chính, các bạn hình dung không? Và các sợi chính nó sẽ định hình được khung chân mày. Khi mà định hình khung chân mày thì sợi phụ bắt buộc phải theo sợi chính. Thì sợi phụ thường thường nó sẽ ngắn hơn sợi chính, và sợi nào mà có độ dài lớn nhất á, thì nó sẽ bằng sợi chính và nó sẽ nằm bằng với cái đường giới hạn phía dưới này. Các bạn lưu ý vấn đề này ha. Sợi phụ là luôn luôn ngắn hơn sợi chính nha. Cách luyện sợi, cách vuốt sợi thì các bạn phải áp dụng những cái bài học trước nha. Những bài học trước là những bài nền tảng. Tức là hôm trước mình đã nói là ở trong này mình chia nhỏ ra từng phần một,
Thì các cái giá trị những cái kiến thức mà mình học trước nó phải có kế thừa, tức là các bạn phải áp dụng được ở phần sau. Đây là sợi chính ở phần thân dưới, tức là phần bụng á. Và sợi chính thì chủ yếu là sợi chữ S ha. Sợi chữ S thì theo bản thân mình thì cách vuốt sợi hai chiều thì nó sẽ phù hợp và nó sẽ linh hoạt nhất. Thì đặc tính của sợi chính là các bạn biết rồi. Thứ nhất là nó có độ dài là lớn nhất ha. Thứ hai là nó có tiết diện lớn nhất. Và thứ ba là màu sắc của sợi nó sẽ đậm nhất. Thì khi sợi chính nó kết hợp với sợi phụ nó sẽ tạo được chiều sâu cho chân mày, tức là sợi chính là có độ đậm nhất. Thì việc luyện tập như vậy là giúp chúng ta làm ôn luyện lại các cái kỹ thuật kéo sợi ha. Ôn luyện lại các cái kỹ thuật kéo sợi ở những bài học trước, đồng thời là chúng ta sẽ à, học được cách ghép sợi của sợi chính ha, cách ghép của sợi chính. Đồng thời là mình định hình được khoảng cách giữa các cái sợi chính lại với nhau. Thì khi mà mình luyện tập ở phần này mình là làm quen với thị giác quen rồi á, cái thị giác của mình đã nhìn và thực hành nhiều rồi, thì các bạn sẽ lên trên chân mày, khung chân mày thì chúng ta sẽ duy trì được khoảng cách, đồng thời là biết được thể hiện được sợi chính nó đúng với cái khoảng cách cũng như cái bố cục của chân mày. Cái vấn đề cốt lõi của học sợi Headshock là các bạn phải làm chủ lực tay ha. Làm chủ lực tay nó được thể hiện qua việc là thể hiện được, mô tả được đúng cấu trúc của sợi ha. Thân sợi là phần đậm nhất và tiết diện lớn nhất. Phần ngọn sợi và phần chân sợi là phần có tiết diện mạnh nhất và độ nhạt nhất ha. Đó, và trong sợi đó là tương quan giữa các bộ phận trong một sợi. Còn tương quan giữa các sợi trong chân mày á thì sợi chính là sợi có tiết diện lớn nhất và có màu sắc đậm nhất ha. Ở bài sau thì chúng ta sẽ vào công thức thiết kế sợi ha, thiết kế từng kiểu sợi bay. Thì ở phần này các bạn nắm vững và luyện tập nhuần nhuyễn ở phần này rồi, thì qua phần sau thì mình sẽ học công thức. Mà công thức của Vian Brown chia sẻ là công thức rất dễ hiểu ha, khoa học, cụ thể và mình dễ áp dụng. Chỉ cần bạn xem qua là các bạn sẽ nhớ được công thức và các bạn sẽ à, áp dụng và làm đẹp thôi. Thì muốn làm đẹp thì những cái bài cơ bản này các bạn phải thực hành đầy đủ ha, thực hành đầy đủ và nó có hiệu quả. Đó thì cách vuốt sợi thì các bạn cũng đã xem nhiều rồi ha. Thì các bạn phải thực hành theo giáo trình này. Các bạn đừng có chán nản trong quá trình luyện tập nhá. Mình phải có một kỷ luật nghiêm khắc ha để mình theo đuổi được cái môn này. Đó, mình đã demo một đoạn sợi chính ở phần thân dưới ha. Thì nó được cấu tạo từ các sợi chữ S. Thì bây giờ mình sẽ qua phần là luyện sợi thân trên ha, sợi chính thân trên. Thì nó cũng tương tự, nó chỉ khác là mình sẽ xoay giấy một xíu ha. Xoay giấy và nó sẽ ngược hướng một xíu ha. Thì đây là sợi chính ở phần thân trên. Thì ở cái phần này thì mình cùng tương tự. Các bạn hình dung là cái đường dưới này là đường spline, đường in M đường spline. Còn đường in đậm trên này là khung trên. Và đường chấm in M phía ngoài này là đường giới hạn. Thì từ đường khung trên tới đường giới hạn này là phần ngọn sợi ha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu. Thì cách thực hành thì vẫn giống như là ở phần thân dưới thôi. Đối với trường hợp mà sợi chính ở phần thân trên thì
Mình hay vuốt là vuốt một chiều ha, mình vuốt một chiều theo đường spline, mình vuốt chiều và vuốt từ đường spline vuốt lên khung. Và các bạn nhớ là xoay giấy ha, ở phần này thì chúng ta phải xoay giấy. Đó, khoảng cách giữa các sợi nó cũng tương tự. Độ này nó sẽ có độ rộng là khoảng 3 đến 4 mm ha. Thì việc luyện tập những cái bài cơ bản đơn giản này là giúp các bạn được định hình được cái khung chân mày nha. Cái vấn đề làm chân mày là khung chân mày là một vấn đề rất quan trọng. Khung chân mày hay còn gọi là form dáng chân mày á. Thì muốn giữ được form dáng chân mày thì bắt buộc là các bạn phải đi sợi chính nó sẽ đúng ha. Sợi chính đúng thì mới giữ được form dáng chân mày, và sợi chính đúng, sợi chính đẹp thì những sợi phụ phát triển ở phía sau nó mới đẹp. Chính vì vậy là các bạn phải luyện tập ở phần này nghiêm túc nha. Mình phải áp dụng những bài học trước ha, là mình phải vuốt sợi đúng cấu trúc của sợi. Qua phần sau thì mình sẽ học vào công thức xếp sợi. Công thức xếp sợi và kiểu sợi đầu tiên mình học là kiểu sợi spline 6 ha. Spline 6 là một kiểu sợi hay áp dụng và thường gặp ở ngoài thực tế nhé. Để học được những công thức ghép sợi thì những cái bài học cơ bản này các bạn phải luyện tập nghiêm túc này. Mình phải thực hành nhuần nhuyễn ở phần này ha. Thì phần sau mình sẽ kế thừa và áp dụng những kiến thức, những cái kỹ thuật mà mình học trước để mình vào trong chân mày mình sẽ ghép sợi nó hoàn thiện hơn. Học sợi headstock á, thì các bạn lưu ý nó có hai vấn đề. Thứ nhất là mình sẽ kiểm soát lực. Kiểm soát lực là mình sẽ thực hành những cái bài như vậy này. Đó, những bài như vậy là giúp các bạn kiểm soát lực qua việc là thể hiện được đúng cấu trúc của sợi ha. Và vấn đề thứ hai đó là thiết kế sợi. Thì thiết kế sợi là một cái phần mà nhiều bạn thì có thể coi nó là một phần khó, nhưng thực ra thì nó cũng không hẳn là khó, vì khi nào mình đã có công thức rồi thì các bạn cứ việc áp dụng vào là các bạn làm được thôi ha, không đến nỗi khó nha. Và quan trọng là những cái phần luyện sợi này các bạn phải làm chủ được lực tay này và hiểu rõ được cấu trúc sợi cũng như hình dáng sợi, thì khi mà việc áp dụng vào khung chân mày thì nó sẽ rất dễ dàng nha. Đó thì các bạn cùng lưu ý ha, phần sợi chính ở phần thân trên thì nó cũng là cái sợi mà có độ dài lớn nhất, thì mình sẽ kéo ra giới hạn tới đường giới hạn phía trên này, và mọi sợi phụ ha, mọi sợi phụ nó hình thành ở trong sợi chính thì nó phải nằm trong cái khung này, nó nằm trong đường giới hạn này, nó không được vượt ra khỏi khung chân mày không không giới hạn phía này này, tức là sợi phụ nó sẽ không được vượt ra ngoài sợi chính ha. Thì các bạn luyện tập những cái phần này để mình nắm vững ha. Và nhớ một điều là khoảng cách giữa sợi phụ với một tỷ lệ đẹp nhất, khoảng cách đẹp nhất là nó sẽ dao động từ 3 đến 4 mm là nó sẽ đẹp nhất. Và các sợi phụ phía trong này nó sẽ hình thành từ 2 sợi đến 4 sợi, có thể là 5 sợi. Thì với cái tỷ lệ này thì nó sẽ tệp với cái lông tự nhiên của khách hàng ha. Bạn nào không phải học viên của Vian Brown mà muốn có file này để luyện tập thì các bạn hãy để lại bình luận ở phía dưới, Vian sẽ gửi cho các bạn nhé. Đồng thời nếu các bạn thấy những chia sẻ của mình có giá trị, bổ ích cho các bạn hãy cho mình một like, bấm đăng ký kênh để ủng hộ mình, đồng thời là bấm chuông để nhận được những bài giảng tiếp theo nha.
Rồi, như vậy là mình đã demo xong cho các bạn ha. Cái phần này thì phần đơn giản. Mình ôn luyện lại. Thì mình áp dụng những cái kiến thức của bài học trước thì mình thực hành thì nó sẽ dễ dàng và nhanh chóng hơn. Thì các bạn cứ luyện tập theo giáo trình ha. Ở phần này là mỗi phần có 2 tờ. Thì các bạn phải luyện hết ở cái phần này nhá. Để qua phần sau thì các bạn sẽ áp dụng vào nó hiệu quả hơn. Và mình sẽ thu được kết quả tốt nhất cho bài học tiếp theo. Rồi, xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở bài học tiếp theo trên kênh VN Brown Academy.